Lâm Canh Tân tái hiện vai diễn kinh điển Yuen Duệ trong bộ phim truyền hình mới Du Hành cùng Phượng Hoàng. Lần này, sau 7 năm chờ đợi, cuối cùng anh cũng bị Signé kéo ra khỏi đáy hồ và bị túm tóc, trông thật sự rất thảm hại và quá xấu hổ. Dù đã chờ đợi rất lâu nhưng ước nguyện của Signé CP cuối cùng cũng đã thành hiện thực. Mặc dù Lâm Canh Tân không gây được nhiều tiếng vang trong những năm gần đây nhưng mỗi lần xuất hiện đều có thể mang đến cho mọi người những bất ngờ khác nhau. Trong mỗi bộ phim anh ấy tham gia, anh ấy đều đưa ra những câu trả lời tuyệt vời, thật đáng ngưỡng mộ. Lâm Canh Tân, ai cũng nói anh là giấc mơ của 900 triệu cô gái, nhưng mỗi cử động anh thực hiện luôn khiến người ta cảm thấy có gì đó không ổn, như thể không có gì là bình thường. Anh ấy trò chuyện với cư dân mạng trên mạng xã hội cho đến tận đêm khuya, không hề khoe khoang và rất thực tế. Nhân vật chân thật này đã nhận được nhiều lời khen ngợi từ cư dân mạng, họ cho rằng anh có khí chất thật sự. Hơn nữa, anh ấy có thể trở thành bạn tốt với cậu chủ trẻ Wang Xikong của Wanda. Có điều gì đặc biệt ở Lin Gâu? Tại sao người hâm mộ lại bao dung với anh ấy đến vậy? Hay là Lâm Canh Tân toát ra sức hút đặc biệt khiến mọi người thích anh ấy? Thật hiếm có một đại nhân vật như Vương Tư Thông có thể đặc biệt quan tâm đến hắn, có tình cảm sâu đậm với hắn, giúp hắn giới thiệu các loại tài nguyên. Nói về nửa đầu cuộc đời của Lin Gâu, anh là một chàng trai bí ẩn và độc đáo. Không một tuổi thơ huyền diệu và ảo giác. Lâm Canh Tân sinh ra ở thành phố Thẩm Dương, tỉnh Liêu Ninh vào năm 1988. Cha anh là phó giám đốc đồn cảnh sát ở Thẩm Dương, còn mẹ anh là một tiểu thư thanh lịch. Điều kiện sống của gia đình anh khá tốt, tất cả là do ông nội anh là một người vĩ đại. Tôi nghĩ hồi đó, ông nội anh là một người lính bát lộ quân ra chiến trường, sau giải phóng trở thành thiếu tá, tạo dựng nền tảng vững chắc cho gia đình. Khi Lâm Canh Tân còn nhỏ, anh không trở thành một người đàn ông đặc biệt chính trực như cha và ông nội. Sau này, anh ấy thực sự trở nên hài hước hơn và thường kể những câu chuyện hài hước, tất cả là nhờ mẹ của anh ấy. Khi Lâm Canh Tân được 1 tuổi, cậu bé vô cùng mũm mĩm và đáng yêu. Mẹ cậu luôn nghĩ cậu trông giống một trong những chú Phô A trong dịp Tết Nguyên đán. Cô ấy thường ăn mặc cho Lâm Canh Tân thật đẹp, đôi khi để lại cho anh 2 đứa con nhỏ, trông luôn rất buồn cười. Ngày tháng trôi qua, mẹ tôi càng nghịch ngợm hơn. Cô ấy thậm chí còn cho Lâm Canh Tân mặc một bộ váy đặc biệt đẹp. Khi anh ấy mặc nó, anh ấy trông rất thanh tú. Anh ấy nhận được rất nhiều lời khen ngợi và thích thú đến nỗi anh ấy gần như không biết mình là ai. Từ đó trở đi, cậu ấy rất muốn mặc váy, thậm chí còn nói rằng nếu không mặc váy thì sẽ không đến trường. Khi bố anh nhìn thấy điều đó, anh rất tức giận và trách mẹ anh đã không nuôi dạy con trai mình tốt và khiến anh trông không giống một cậu bé chút nào. Khi nhìn thấy cậu con trai 7 tuổi đòi mặc váy, mẹ cô mới nhận ra mình đã đi quá xa. Ngày bé cho nó chơi với mình và thỏa mãn ước muốn có một chiếc áo bông nhỏ, cũng không sao, nhưng bây giờ con mình lớn quá rồi, nếu nó cứ mặc váy như thế này thì mình lo lắm. Khái niệm giới tính của anh ấy sẽ ngày càng trở nên mờ nhạt. Sau đó, mẹ tôi đột nhiên nghĩ ra một ý kiến hay, bà nghiêm túc nói với Lâm Canh Tân, con trai, vì con là con trai nên không thể mặc váy nữa. Tuy nhiên, nếu sau này con trở thành diễn viên, con có thể thử sức với nhiều vai diễn khác nhau. Bạn có thể mặc nhiều bộ váy đẹp và làm những gì bạn thích. Lâm Canh Tân mặc dù có chút bối rối, nhưng trong thâm tâm anh biết rằng nếu sau này anh có thể trở thành một diễn viên, anh có thể làm những gì mình thích, và bố mẹ anh sẽ không ngăn cản anh. Anh bắt đầu có chút kỳ vọng vào giấc mơ diễn viên của mình nên sẵn sàng đồng ý với yêu cầu của mẹ. Dù cha anh cho rằng anh không còn trẻ nữa nhưng ông vẫn cho rằng anh có chút yếu đuối và muốn anh phát huy lòng dũng cảm. Vì vậy, cha anh đã đưa anh đến trang trại gà, đẩy anh vào chuồng gà và bảo anh bắt một con gà. Bắt không được thì quên ăn đi. Khi Lâm Canh Tân nhìn thấy con gà dẫn đầu, tư thế của anh ta giống như một vị tướng, lập tức sợ hãi và muốn trốn lại.
Nhưng khi nhìn thấy khuôn mặt lạnh lùng của cha mình, anh chỉ có thể dũng cảm lao về phía trước. Trong thâm tâm, anh thực sự muốn trở thành một diễn viên để sau này không phải chịu sự quản lý chặt chẽ của cha mình. Sau một hồi truy đuổi không ngừng, cuối cùng anh cũng bắt được một con gà. Dưới kỷ luật nghiêm khắc của cha, anh trở nên nam tính hơn. Sau nhiều bài tập khác nhau từ cha mình, anh đã trở nên dũng cảm và mạnh mẽ hơn. Những trải nghiệm này đã tạo nền tảng tâm lý vững chắc cho anh trong ngành giải trí phức tạp. 02 vào màn hình lần đầu tiên và nhận được câu trả lời thỏa đáng. Kể từ đó, anh học tập chăm chỉ hơn vì trong lòng anh có một ước mơ. Càng lớn lên, anh càng hiểu rõ hơn về từ diễn viên. Anh nhận thấy vai trò của một diễn viên thực sự rất thú vị. Anh ấy có thể đóng nhiều loại vai khác nhau và mang lại tiếng cười, cảm xúc cho khán giả. Mỗi lần diễn, anh đều cảm nhận được những cảm xúc thăng trầm. Điều này khiến anh ngày càng khao khát được trở thành một diễn viên. Anh ấy nói với bố mẹ rằng anh ấy muốn trở thành một diễn viên khi lớn lên. Mẹ anh nghĩ rằng anh vẫn chưa quên những gì mình đang làm khi vui chơi nên bà nói với anh rằng làm diễn viên rất vất vả. Tuy nhiên, mẹ tôi cũng vui vì con có ước mơ của riêng mình. Lâm Canh Tân nắm chặt tay và nói với bố mẹ rằng anh không sợ mệt mỏi và nhất định sẽ xuất hiện trên TV và lập một số thành tích cho mọi người xem. Nhưng cha anh đã tạt một gáo nước lạnh vào người anh và nói, đừng chỉ khoe khoang mà không làm gì cả. Hãy đợi cho đến khi con thực sự đạt được kết quả rồi mới nói lớn. Anh ta dường như đang cố gắng cạnh tranh với cha mình và chứng minh khả năng của mình. Anh luôn thức khuya học tập và làm việc chăm chỉ hơn vì lý tưởng của mình. Đôi khi trước bình minh, anh ấy đã bắt đầu học và tụng kinh. Cuối cùng vào năm 2007, với thành tích xuất sắc, anh đã được nhận vào khoa diễn xuất của Học viện Sân khấu Thượng Hải và bắt đầu sự nghiệp diễn xuất của mình. Cậu đeo ba lô, tạm biệt bố mẹ và lên đường đến trường. Trước khi đi, anh còn đặc biệt nói với cha mình, bố ơi, ước mơ của con đã thành hiện thực. Tương lai con sẽ tỏa sáng ở một nơi lớn hơn, bố đừng lo lắng nhé. Khi người cha nói lời tạm biệt với con mình, giọng điệu của ông trở nên dịu dàng hơn rất nhiều. Ông cũng khen ngợi con nhiều lần, nói rằng con rất tuyệt vời và đặt nhiều kỳ vọng vào con. Sau khi vào đại học, khuôn mặt điển trai của Lâm Canh Tân ngay lập tức được nhà sản xuất chú ý. Sau đó, anh bắt đầu đóng phim. Anh đóng vai The Rising Star of the Sky Hotel trong Blue Bonnet và mọi người bắt đầu chú ý đến anh. Dù kỹ năng diễn xuất của anh vẫn còn non nớt nhưng rất nhiều đạo diễn khá thích anh. Lâm Canh Tân không vội vàng đồng ý lời mời của đạo diễn. Anh cảm thấy lần đầu diễn xuất còn nhiều thiếu sót. Anh cảm thấy nếu không chăm chỉ trau dồi kỹ năng diễn xuất, anh có thể sớm bị loại khỏi ngành và sẽ thất vọng với ước mơ trở thành diễn viên. Vì vậy, quyết định học hỏi kỹ năng diễn xuất trước rồi mới cân nhắc việc đảm nhận vai diễn. Này, khi còn học đại học, Lâm Canh Tân không vội vàng chọn kịch bản và theo đuổi danh tiếng mà anh chọn cách học tập chăm chỉ và làm việc chăm chỉ để cải thiện kỹ năng diễn xuất của mình. Anh ấy cũng biểu diễn các vở kịch với những người bạn của mình là Paul Bazier và Chu Phang. Chúng tôi thường trao đổi về cách nhập vai tốt và thảo luận về những thay đổi tinh tế trong trái tim các nhân vật. Cách học này thực sự rất tuyệt vời. Sau khi tốt nghiệp đại học, năm 2010, vì cao giáo, đẹp trai và học giỏi nên anh đã ký hợp đồng với điện ảnh và truyền hình Đường Nhân, công ty rất nổi tiếng lúc bấy giờ. Vào thời điểm đó, Tangren Film and Television giống như một nhà sản xuất lớn của những bộ phim truyền hình đình đám, với loạt phim kiếm hiệp. Những bộ phim truyền hình này đột nhiên trở nên nổi tiếng trong toàn ngành và trở thành một hãng nổi tiếng. Họ đã khiến nhiều nhân vật nổi tiếng trở nên nổi tiếng, chẳng hạn như tiên nữ Lưu Diệc Phi, cô bé nổi tiếng Lưu Thi Thi, và Hồ Ca, anh cả của Xiên Chiên. Để thể hiện sự hợp tác thân thiện, nhà Đường còn đặc biệt sắp xếp Lâm Canh Tân vào vai anh 14, siêu tình cảm và tận tâm trong bộ phim du hành thời gian cung điện nhà Thanh, Bù Bù Trinh Xin.
Kỹ năng diễn xuất của Lâm Canh Tân thực sự rất tuyệt vời, điều này khiến anh ấy trở nên đặc biệt nổi tiếng trước mặt mọi người. Mọi người cũng kỳ vọng anh sẽ tiến xa hơn trong vai trò diễn viên và sau này anh chính thức bắt đầu phát triển trong làng giải trí. 03. Đối tác và bạn bè ở khắp nơi trên thế giới. Người cha theo dõi màn trình diễn đẹp trai của con trai mình trên màn hình, rồi nhìn thấy một tấm áp phích lớn có hình con trai mình khi đang đi trên phố. Ông nhanh chóng gọi điện cho con trai và chúc mừng con đã bứt phá và đạt được thành công. Lâm Canh Tân không hề bị cuốn đi. Anh ấy chỉ nghiêm túc nói, điều này vẫn chưa đủ. Tôi muốn trở thành nhân vật chính trong tương lai. Bộ phim này đã giúp Lâm Canh Tân có được nhiều bạn mới. Phong cách anh cả đến từ Đông Bắc, táo bạo và nhiệt tình của anh ấy đặc biệt hấp dẫn. Liu Sisi và U Chi Long đều rất thích anh ấy và đã trở thành bạn tốt của anh ấy. Anh không còn muốn bị giới hạn bởi hình ảnh hoàng tử bé nhà Thanh, nên đã thử sức với nhiều kiểu vai khác nhau. Ví dụ, trong bộ phim cổ tích Xuân Xuân Suốt, Chases of the Sky, anh đóng vai Trang Lai, và trong bộ phim truyền hình hiện đại, Chị Đứng Chú Ý và Đi Trước, anh đóng vai Tông Sáo Thiên. Anh ấy đã đóng rất nhiều vai khác nhau và mọi người đều thấy rằng kỹ năng diễn xuất của anh ấy thực sự tuyệt vời và anh ấy có thể tạo ra nhiều hình ảnh khác nhau. Sau này, kỹ năng diễn xuất của anh ngày càng tiến bộ, không chỉ đóng phim điện ảnh mà còn đóng phim truyền hình. Từ năm 2013, anh đã đóng những vai quan trọng trong nhiều bộ phim bom tấn như The Ruffian Hero 2, Detective D, The Dragon King và Me Deathmatch. Với kỹ năng diễn xuất siêu phàm, anh đã thành công giành được cơ hội hợp tác với đạo diễn nổi tiếng từ khác, đồng thời trực tiếp nhận được vai nam chính Tạ Hiểu Phong trong bom tấn võ thuật Tam Sư Kiếm. Kể từ đó, anh dấn thân vào con đường đầy rực rỡ và những nhân vật chính tuyệt vời và bắt đầu hành trình vinh quang của riêng mình. Nhờ vào thành tích xuất sắc trong tác phẩm lớn, anh đã thành công vào vai nam chính trong Võ Thần Triệu Tử Long. Trong vở kịch, anh vào vai Triệu Tử Long, một vị tướng có tài chiến đấu đặc biệt. Nhưng ngoài đời, anh lại là một Lindorf, thích tự cười nhạo chính mình. Sự tương phản trong hình tượng của anh dễ thương đến mức nhiều sao nữ ngay lập tức muốn hợp tác với anh. Anh còn có vóc dáng thần kỳ khiến loạt phim truyền hình ăn khách trở nên nổi tiếng. Wang Si-kong đăng, tối nay dọn dẹp rồi đợi em trên giường nhé. Lâm Canh Tân ngay lập tức trả lời, chồng, sau khi nhìn thấy. Mọi người đều tò mò về mối quan hệ của anh với người chồng quốc dân, Wang Si-kong. Vương Tư Thông có thói quen đến rạp chiếu phim. Bình thường khi xem phim, anh dọn 3 hàng ghế, ngồi ở giữa. Nhưng khi ở bên Lâm Canh Tân, anh ấy lại dọn dẹp sàn nhà. Điều này khiến mọi người cảm thấy mối quan hệ của họ khá bí ẩn. Một số người suy đoán rằng họ là họ hàng, trong khi những người khác cho rằng có điều gì đó không ổn trong xu hướng tính dục của họ. Năm 2017, Lâm Canh Tân và Chow Lia Hinh đóng vai chính trong The Legend of Chu Cheo. Nhân vật anh thủ vai trong phim siêu độc đoán và lạnh lùng nên ai cũng cho rằng anh có tính cách thẳng thắn. Bộ phim này cực kỳ nổi tiếng và nó cũng khiến sự nghiệp diễn xuất của Lâm Canh Tân đột nhiên nổi tiếng. Kể từ đó, anh bắt đầu dùng danh tiếng của mình để đăng ký nhiều công ty, mở hãng phim, đầu tư vào phim điện ảnh và truyền hình dài tập, mở nhà hàng. Vương Tư Thông tham gia vào rất nhiều ngành nghề này nên mối quan hệ giữa hai người ngày càng tốt đẹp hơn. Trong bữa tiệc mừng, truyền thuyết Chu Cheo, Lâm Canh Tân đặc biệt cảm ơn cộng sự Chow Lia Hinh. Anh đã gửi một bó hoa, giải cây, đặc biệt và một chiếc gối, may mắn, siêu hài hước vì mọi người luôn thích nói về anh. Khan khan, Lâm Canh Tân đã đích thân giao món quà đặc biệt này cho Chow Lia Hinh thật buồn cười. Sau khi xem Lâm Canh Tân, tôi thực sự rất vui. Anh ấy vẫn là chàng trai táo bạo, thích ăn mì cay và lẩu. Anh ấy thực sự không hề thay đổi. Chuyện tình của Sinye trong phim, kiểu tình yêu viên mãn và thầm lặng, khiến người hâm mộ ngoài phim cảm thấy ánh mắt Lâm Canh Tân khi nhìn Triệu Lệ Dĩnh tràn đầy mơ hồ và trìu mến khó tả.
Tôi thực sự hy vọng Lâm Canh Tân có thể bảo vệ Chao Lia Hinh, một cô bé dịu dàng và đáng yêu như trong phim. Ở ngoài đời, anh ấy hơi giống Vương Tư Thông. Vương Tư Thông mặc dù là thế hệ thứ hai giàu có nhưng lại thích ăn ở quán ăn và chơi với con gái. Mặc dù người đó gần đây là một ngôi sao rất nổi tiếng nhưng anh ấy lại thích ăn những món cay và xiên nướng. Đồng thời anh ấy luôn có một cô bạn gái khác. Họ đều có cách sống độc đáo của riêng mình. Điều này thực sự thú vị. Mọi người không khỏi thở dài. Có lý do khiến hai người này trở thành bạn tốt của nhau. Quan niệm, sở thích và sở thích của họ giống nhau đến mức đáng kinh ngạc. Hai người thường thích đi ăn uống cùng nhau khi rảnh rỗi, thỉnh thoảng còn thức khuya chơi game. Mặc dù trò chơi rất tầm thường và ngay cả Wang Xikong cũng không khỏi phàn nàn, nhưng mối quan hệ của họ ngày càng tốt hơn chỉ vì cùng sở thích. Mọi người đều nói, những người nổi tiếng trên mạng đến rồi đi, nhưng Lin Gou vẫn luôn ở đây. Điều này đủ cho thấy tình bạn của họ bền chặt như thế nào. Hai người này rất thân thiết với nhau, quan hệ tốt thậm chí còn có chung quan điểm trong việc chọn bạn gái, quả thực là hiếm có. 04. Giàu cảm xúc nhưng cô đơn. Sau khi Lâm Canh Tân trở nên nổi tiếng, mọi người đều rất quan tâm đến đời sống tình cảm của anh. Mặc dù mọi người luôn thích bàn tán về mối quan hệ của anh với Wang Xikong, nhưng tin tức về mối quan hệ của anh cũng lần lượt đến. Cũng giống như những người bạn tốt của anh, mối quan hệ của họ về cơ bản không bao giờ tan vỡ. Trước đây anh ta từng có scandal với nhiều phụ nữ, chẳng hạn như Chu Đông Vũ, Vương Lập Khôn và một số người nổi tiếng trên Internet. Họ nói rằng họ sắp kết hôn. Tuy nhiên, anh ấy chưa bao giờ trả lời trực tiếp, và cư dân mạng đã cười nhạo anh ấy, cho rằng anh ấy thay bạn gái thường xuyên hơn là thay quần áo, giống như Wang Xikong. Năm 2017, anh bị chụp ảnh đi Nhật Bản cùng bạn gái tin đồn Vương Lập Khôn. Mọi người đều hết sức chú ý đến vấn đề này. Họ trông rất thân thiết khi ở bên nhau và anh ấy đã giúp Wang Lai Kun xách hành lý cho cô ấy rất cẩn thận. Tôi nghe nói họ ở cùng khách sạn một đêm. Các tay săn ảnh đã tung tin về mối quan hệ lãng mạn của anh nhưng anh không trả lời trực tiếp. Kể từ đó, anh không còn giấu giếm nữa và công khai hẹn hò với Wang Lai Kun, không cố tình che giấu hay giữ thái độ khiêm tốn. Mọi người đều nghĩ rằng anh và Wang Lai Kun là một cặp đôi hoàn hảo và họ rất vui vì cuối cùng anh đã tìm được tình yêu đích thực. Không ngờ lần này, người phụ nữ bên cạnh lại được thay thế bởi nữ diễn viên phụ trong The Truyền thuyết Sở Kiều. Sự thay đổi này nhanh đến mức thật sự là ngoài ý muốn. Chao Lia Hinh và Feng Xiaofeng đã chia tay vào năm 2018. Khi đó, mọi người đều đặc biệt hy vọng Lâm Canh Tân sẽ xuất hiện. Mọi người đều nói, Yuen Duy, hãy ra ngoài và cứu singer của bạn, đưa cô ấy về nhà làm vợ của bạn. Lâm Canh Tân đáp lại những suy đoán của cư dân mạng. Anh cho biết anh và Chao Lia Hinh là bạn tốt và họ chỉ làm việc cùng nhau. Điều này khiến nhiều người hâm mộ phim truyền hình thất vọng. Và anh ấy thực sự thích chơi với những người nổi tiếng trên Internet. Cha của Lâm Canh Tân đặc biệt tức giận. Ông là một người rất ngay thẳng và làm việc rất bình thường. Ông không hiểu tại sao con trai mình suốt ngày lại bị ám ảnh bởi việc đi chơi với đủ loại người đẹp. Ông cảm thấy hành vi của con trai mình không chỉ gây tổn hại đến tình cảm của ông mà còn đối với những cô gái đó. Ông nói với con trai rằng nếu không có ý định yêu đương nghiêm túc thì không nên làm tổn thương trái tim những cô gái đó. Lâm Canh Tân cũng cảm thấy rất khó chịu. Anh nói với cha mình, con nói về mọi mối quan hệ bằng cả trái tim, nhưng con không biết tại sao, nhưng cuối cùng chúng ta không bao giờ đến được với nhau. Lâm Canh Tân lần này thực sự đã không làm mọi người thất vọng, anh đã dùng trải nghiệm cảm xúc của chính mình để cung cấp cho cha mình rất nhiều thông tin. Bùng nổ, bạn gái tin đồn lần lượt đến, như thay quần áo, không ngừng nghỉ. Giờ đây, ai cũng cảm thấy những từ, ăn chơi, và người chồng quốc dân, chỉ đơn giản là dành riêng cho Lâm Canh Tân. Bây giờ, người cha có chút thất vọng. Ông cảm thấy con trai mình đã lớn và ông không thể kiềm chế được nữa. Vì vậy,
đã nhiều lần dặn con trai phải đối xử tốt với cô gái đi cùng và đừng làm cô ấy buồn. Về phần Lâm Canh Tân, anh luôn rộng lượng và ân cần với bạn gái. Anh ấy không chỉ đáp ứng nhu cầu tài chính của họ trong cuộc sống mà còn giúp đỡ họ trong sự nghiệp. Vì từng đóng nhiều vai diễn ấn tượng nên mọi người đều khá khoan dung với chuyện tình cảm của anh. Mặc dù anh thường xuyên thay đổi bạn gái nhưng không ai để ý nhiều đến điều đó. Dù đã bị người hâm mộ tạm thời đứng ngoài lề, nhưng ngoại hình và khiếu hài hước của anh vẫn rất quyến rũ, luôn thu hút sự chú ý của mọi người và chiếm được tình cảm của cư dân mạng. Gần đây, Lâm Canh Tân bị chụp ảnh đang ăn tối với một người đẹp có mái tóc thẳng. Cư dân mạng nói đùa rằng Lâm Canh Tân lại thay đổi bạn gái. Ai cũng mong lần này sẽ có một cô gái thực sự có thể khiến người đàn ông đam mê này ổn định cuộc sống. Kỹ năng diễn xuất của Lâm Canh Tân nhìn chung là khá, thỉnh thoảng anh ấy có thể khiến khán giả ngạc nhiên. Có thể thấy rằng anh ấy vẫn còn rất nhiều điều cần phải cải thiện và có nhiều tiềm năng tốt. Muốn diễn xuất tốt hơn, ngoài việc chăm chỉ trau dồi bản thân, bạn còn cần một kịch bản hay và sự hướng dẫn từ đạo diễn. Anh vẫn còn một chặng đường dài để đi từ diễn xuất gần như không có kịch tính, đến diễn xuất tự nhiên, tự do, đến diễn xuất cực tốt khiến người ta phải kinh ngạc. Là người của công chúng, vì tính cách thú vị và đời sống tình cảm phong phú, đa dạng nên anh luôn là chủ đề được bàn tán. Trên thực tế, mỗi người đều có quan điểm khác nhau về các mối quan hệ và cuộc sống. Nói rằng có sự khác biệt về tính cách thì không bằng nói rằng mỗi người đều có những quan niệm và nhận thức khác nhau. Bộ phim Walking with the Phoenix gần đây đã trở nên cực kỳ nổi tiếng. Diễn xuất của Lâm Canh Tân rất xuất sắc, mọi người đều nói rằng kỹ năng diễn xuất của anh ấy rất bùng nổ. Hơn nữa, chủ đề của anh ấy thường được tìm kiếm nóng. Có vẻ như anh ấy rất yêu thích diễn xuất và luôn duy trì lòng trung thành cũng như nhiệt huyết với nó.